Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 19, sau khi tất cả bỏ cuộc, Tần Vũ chỉ cần dùng ra một món nhị lưu hồng mông linh bảo là đã có thể giành chiến thắng trong cuộc tuyển chọn thứ 3. Ngay sau cuộc chiến, cha của Chu Hiển đã liền đi tới gặp Khương Phạm. Sau đó, một cuộc trò chuyện giữa hai người liền diễn ra. Theo lời của Chu Hoắc, nếu như Khương Phạm gả Lập Nhi cho Chu Hiển, vậy thì lần tuyển chọn Thiên Tôn sắp tới, ông sẽ được Lôi Phạt Thiên Tôn giúp đỡ. Trước lời đề nghị hấp dẫn này, Khương Phạm tham lam tất nhiên là không thể từ chối, bởi vậy ông đã liền đồng ý với Chu Hoắc. Cùng lúc này, Tần Vũ bây giờ đang ở tại đình viện của Lan Thúc, hai người cùng nhau bàn bạc về chuyện lựa chọn sính lễ. Tuy nhiên, theo lời Tần Vũ, anh ấy thấy ánh mắt của Chu Hiển lúc trước vô cùng tự tin, bởi vậy anh ấy có chút lo lắng. Ngay lập tức, Tần Vũ sốt ruột liền nhờ Lan Thúc đi tới chỗ của Bắc Cực Thánh Hoàng, dò la tin tức một chút xem xét tình hình. Tuy nhiên, cùng lúc đó, Lập Nhi lại tới gặp Lan Thúc để nói qua tình hình sau khi biết một vài tin tức về việc sính lễ của Chu Hiển. Cứ thế, ở tại không gian kia, Lan Thúc cùng Lập Nhi trò chuyện, biết tin Chu Hiển được thiên vị, Lan Thúc và Lập Nhi và ông đều vô cùng lo lắng. Trò chuyện một hồi, hai người quyết định tới gặp Bắc Cực Thánh Hoàng trước để dò la tin tức của Chu Hiển xem hắn định làm gì. Chẳng mấy chốc, cảnh tượng dần qua đi, lúc này hai người đã có mặt ở trong gian phòng khách của Bắc Cực Thánh Hoàng bàn chuyện. Tuy nhiên, Bắc Cực Thánh Hoàng đã thay đổi, ông nói với hai người muốn chọn Chu Hiển làm rể, mặc cho Lan Thúc khuyên can. Đến khi Lan Thúc nhắc đến chuyện Tần Vũ cũng sở hữu một giọt sinh mệnh linh hồn, cùng Lập Nhi song tu, cả hai sẽ trở thành thần vương, thì Khương Phạm đứng phắt dậy, một trận cãi vã cũng liền diễn ra. Trong lúc nóng giận, Bắc Cực Thánh Hoàng đã thẳng tay vung ra một đòn về phía Lập Nhi. Rất may, Lan Thúc đã ra tay ngăn cản, thế nhưng Lập Nhi thì rất buồn, nàng ngay lập tức bỏ đi ra ngoài mà không nói một lời. Còn Lan Thúc, ông thì dữ tợn lập tức nói với Thánh Hoàng, nếu như lão còn làm tổn thương đến Lập Nhi, đến lúc đó chính mình sẽ ra tay. Nói xong, ông liền bỏ đi. Không lâu sau, ngày tuyên bố người thắng cuộc trong cuộc thi kén rể cũng tới. Trong đại điện, rất nhiều vị thần vương đã tụ hợp. Ở vị trí trung tâm chính là Chu Hiển và Tần Vũ. Theo danh sách sính lễ, hai người lần lượt mang bảo vật lên để đưa cho Bắc Cực Thánh Hoàng. Nhìn qua mọi thứ một lượt, Bắc Cực Thánh Hoàng liền đứng dậy. Sau đó, lão ta phát biểu một vài lời vô cùng trịnh trọng. Ở phía dưới, trước nụ cười gian xảo của Chu Hiển, Tần Vũ vô cùng lo lắng, ánh mắt không ngừng dõi theo Bắc Cực Thánh Hoàng. Còn lão già kia, sau một hồi, ông ta liền đưa tay ra rồi chỉ về phía Chu Hiển và tuyên bố hắn ta là hiền thê của Khương Lập. Lời này vừa nói ra, Chu Hiển lập tức nở một nụ cười hướng về phía Tần Vũ, còn xung quanh mọi người kinh ngạc vô cùng. Chỉ có duy nhất Tần Vũ, khi nghe được thanh âm của Khương Phạm, hai tay anh ấy đột nhiên siết chặt, cơ thể không tự chủ được nữa. Ngay lập tức, kinh khí trên người anh ấy bạo phát, rồi liền hỏi lại Bắc Cực Thánh Hoàng tại sao lại chọn Chu Hiển, liệu ông có thiên vị hay không? Lời anh ấy vừa nói ra, những vị thần vương xung quanh thấy biểu hiện của Tần Vũ thì không khỏi giật mình kinh ngạc. Ngay lập tức, một vị liền nói Tần Vũ bỏ Khương Lập đi và song tu với mình, còn ở xa, một vài người khác thì khuyên can anh ấy bình tĩnh. Đáng tiếc, Tần Vũ lại chẳng sợ, anh ấy liền cãi vã cùng đám người xung quanh, nhất là cái lão cha của Chu Hiển. Và rốt cuộc thì sau một hồi cãi vã, đám thần vương kia đã tức giận. Không chậm trễ, bọn họ liền sai người bắt lấy Tần Vũ. Tuy nhiên, đại điện giờ đây đã chia làm hai phe, một vài vị thần vương đã đứng dậy bảo vệ Tần Vũ, không khí trở nên vô cùng ngột ngạt. Đến đây, Khương Phạm lạnh lùng quát: "Tần Vũ, hôm nay ngươi được thần vương trợ giúp cũng đừng mong đoạt được con gái ta." Lời ông vừa dứt, ba vị thần vương thân hình liền bay lên hướng về Tần Vũ. Đến đây, Tần Vũ lập tức hành động, anh ấy dùng không gian chi lực thu Lập Nhi lại. Ngay sau đó, anh ấy dùng ra phân thân lao tới tấn công Chu Hiển trước sự kinh ngạc từ đám thần vương trước mắt. Chẳng mấy chốc, một cuộc chiến quyết liệt đã liền diễn ra, đại điện trở nên hỗn loạn, đám người kia dùng toàn lực tấn công Tần Vũ. Thế nhưng, những vị thần vương khác cũng đồng thời ra tay ngăn cản. Cứ như thế, thân hình mọi người bay ra bên ngoài đại điện. Giữa không trung, từng trận rung động nổ vang, thần vương quyết đấu, cuộc chiến này là hết sức quyết liệt, mỗi khi đánh vào, không gian như vỡ vụn. Phía sau Tần Vũ, đám người kia thì không ngừng đuổi theo, thế nhưng anh ấy lại chẳng sợ hãi mà cứ thế ngạnh kháng. Cùng lúc, cuộc chiến càng quyết liệt hơn, cầm đầu liên thủ với Khương Phạm là Chu Hoắc, hai lão già này lao về phía Tần Vũ không nương tay. Thế nhưng, Khương Lan Thúc và Đông Cực đã ra tay ngăn cản hai người bọn họ lại. Nhất thời, cuộc chiến kinh người kéo theo dị tượng bạo phát. Phía xa, Hầu Phí cùng Hắc Vụ cũng đã ra sân cùng đám người kia sống mái một trận để bảo vệ đại ca của mình. Và liệu rằng tiếp theo, Tần Vũ có thoát được hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!